Yeah.
kính lại thì không thấy gì trơn. Mở kính lên thì văng rồi. Này như mấy cái clip mà mấy anh kia đi Tây Bắc á, nó lên mấy cái đề vậy đó. Đi Trang à? Đi Trang mấy anh kia đi clip Tây Bắc nó không đi Trang à.